Yêu sách về quyền lịch sử của Trung Quốc tại Biển Đông, hay còn gọi là đường chín đoạn, đã bị Tòa trọng tài thường trực PCA bác bỏ vào năm 2016. Tuy nhiên, cho đến nay, Trung Quốc chưa có một ngày thôi ấp ủ giấc mơ độc chiếm vùng biển giàu tài nguyên này. Lo ngại trước chiến thuật bắp cải của Trung Quốc, tức là việc sử dụng tầng tầng lớp các lực lượng, cảnh sát biển, hải quân và hàng ngàn tàu đánh cá xuất hiện cùng lúc trên một điểm nóng để áp đảo đối tượng cần gây hứng. Indonesia muốn triển khai thêm nhiều tai mắt, sử dụng chính ngư dân làm lực lượng theo dõi Trung Quốc ở Biển Đông. Về tình hình kinh tế trong nước, do lo ngại quả bom nợ Evergrande sụp đổ, chứng khoán Mỹ lao dốc nặng nề do hoạt động bán tháo của các nhà đầu tư. Cùng lúc đó, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc cho biết việc quốc tế hóa đồng nhân dân tệ đang ngày càng phát triển. Liên quan đến thương vụ tàu ngầm gây sóng gió trong quan hệ Pháp-Úc, EU đã tổ chức một cuộc họp để thảo luận về vấn đề này. Cũng liên quan đến thương vụ này, một chuyên gia Pháp nhận định Mỹ luôn dùng chủ nghĩa đơn phương khi bị xung đột lợi ích. Khác hẳn với nước láng giềng, Philippines lên tiếng ủng hộ quan hệ đối tác quốc phòng giữa Mỹ, Anh và Úc. Các thông tin đáng chú ý khác, Taliban hứa sẽ đảm bảo quyền lợi cho nữ giới Afghanistan. Tỷ phú Elon Musk mỉa mai Tổng thống Biden vẫn đang ngủ sau chuyến du hành lịch sử. Trung Quốc khai mạc Liên hoan phim Bắc Kinh lần thứ 11. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, mở đầu bản tin ngày hôm nay với một thông tin về Biển Đông. Theo như Cơ quan An ninh Hàng hải Indonesia, Bakamla, ngư dân sẽ được tổ chức thành một lực lượng tương tự lực lượng dự bị vũ trang Comcat tại vùng biển ở phía bắc quần đảo Natuna, khu vực chồng lớn với yêu sách đường chín đoạn mà Trung Quốc đã đưa ra trên Biển Đông. Những ngư dân này sẽ vừa đánh bắt cá nhưng cũng vừa làm vai trò cảnh giới, cũng như là phát hiện tàu thuyền nước ngoài tại vùng biển Indonesia tranh chấp với nước ngoài. Chỉ huy hạm đội phía Tây của Hải quân Indonesia, Ayat Abdullah nói với các phóng viên rằng 5 tàu hải quân được hỗ trợ bởi một cuộc tuần tra trên không đã được triển khai ở biển Bắc Natuna để đảm bảo an ninh cho khu vực. Ông Ayat tuyên bố, lập trường của Hải quân trên biển Bắc Natuna là rất kiên định. Chúng tôi sẽ luôn bảo vệ lợi ích quốc gia trong phạm vi quyền tài phán của Indonesia và phù hợp với luật pháp quốc tế. Sẽ không có sự khoan nhượng nào đối với hành vi vi phạm chủ quyền ở biển Bắc Natuna. Tuy nhiên, Jakarta vẫn khẳng định rằng các tàu đang hoạt động trên vùng biển quốc tế và nó không gây ra bất kỳ xáo trộn nào. Đồng thời, Đại tá Wisnu Bandanditam, người phát ngôn viên của Cơ quan An ninh Hàng hải Indonesia cũng xác nhận với CNN rằng cơ quan này sẽ cho ngư dân tạo thành một lực lượng dự bị vũ trang tại vùng biển ở phía bắc quần đảo Natuna, khu vực chồng lớn với yêu sách đường chín đoạn mà Trung Quốc đưa ra trên Biển Đông. Tên của lực lượng này là Ngư dân Quốc gia Indonesia NNI. Động thái này được cho là để tăng cường và duy trì sự hiện diện của các cơ quan đảm bảo an ninh hàng hải của nước này ở các vùng biển tranh chấp. Trung Quốc không đưa ra yêu sách chủ quyền với quần đảo này, nhưng yêu sách đường chín đoạn phi lý mà Bắc Kinh đưa ra trên Biển Đông nằm chồng lấn với vùng đặc quyền kinh tế EEZ mà Indonesia đưa ra quanh đảo Natuna. Năm 2017, Indonesia đổi tên vùng biển này trở thành biển Bắc Natuna để thể hiện quyết tâm bảo vệ quyền tài phán. Chuyển sang một số thông tin liên quan đến kinh tế Trung Quốc. Thưa quý vị, chứng khoán Mỹ đã giảm mạnh vào thứ Hai 20 tháng 9 do lo ngại sự ảnh hưởng từ sự sụp đổ của gã khổng lồ bất động sản Evergrande của Trung Quốc, khiến cho các nhà đầu tư ồ ạt tháo chạy khỏi thị trường. Tháng 9 được đánh giá là tháng tồi tệ nhất đối với thị trường chứng khoán trong cả năm. Hôm thứ Hai, chứng khoán Mỹ chìm trong đợt bán tháo chưa từng thấy trong nhiều tháng qua. Nguyên nhân chủ yếu là do các nhà đầu tư lo ngại quả bom nợ Evergrande của Trung Quốc có thể khiến tăng trưởng kinh tế toàn cầu chậm lại. Chỉ số công nghiệp Dow Jones giảm 614 điểm, S&P 500 giảm 75 điểm, còn Nasdaq giảm 330 điểm. Evergrande là một trong những nhà phát triển bất động sản lớn nhất Trung Quốc. Tập đoàn này đang bên bờ vực sụp đổ với khoản nợ lên tới hơn 300 tỷ đô la. Điều đáng sợ là nếu Evergrande không trả nợ những người cho vay, sẽ chuyển sang chế độ bảo vệ và tắt chế độ cho vay. Điều này sẽ cắt giảm chi tiêu của công ty và do đó làm chậm lại nền kinh tế. Evergrande thừa nhận nếu mất khả năng trả nợ sẽ xảy ra hiện tượng vỡ nợ chéo, trong đó việc vỡ nợ đối với một nghĩa vụ nợ sẽ loan sang các nghĩa vụ nợ khác, dẫn tới một ảnh hưởng lan rộng hơn.
Theo báo cáo mới nhất của Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO, Trung Quốc là nước công nghiệp mới duy nhất nằm trong top 30 nền kinh tế đổi mới sáng tạo nhất thế giới. Ngoài ra thì theo chỉ số đổi mới toàn cầu GII 2021 của WIPO, thì Trung Quốc đã thăng hạng từ 14 lên hạng 12 trong năm nay và hiện đang tiến rất gần vào top 10. Điều này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chính phủ liên tục đưa ra các chính sách và biện pháp để khuyến khích sự đổi mới trong kinh tế. Kể từ năm 2013, chỉ số đổi mới toàn cầu GII 2021 của Trung Quốc đã luôn tăng trưởng một cách nhất quán và ổn định, khẳng định mình là quốc gia dẫn đầu về đổi mới sáng tạo toàn cầu. Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới WIPO, cơ quan cấp bằng sáng chế của Liên Hiệp Quốc cho biết, số lượng bằng sáng chế của Trung Quốc tính theo tổng sản phẩm quốc nội cao hơn của Nhật Bản, Đức và Mỹ. Xét về các cụm đổi mới về mặt địa lý, top 10 vẫn giữ nguyên như năm ngoái, với chỉ những thay đổi nhỏ. Thâm Quyến, Hồng Kông, Quảng Châu và Bắc Kinh xếp thứ 2 và thứ 3 sau cụm Tokyo, Yokohama ở Nhật Bản. Thượng Hải đứng thứ 8, trong số 100 cụm hàng đầu, Trung Quốc có 19 cụm. Chỉ số đổi mới toàn cầu được công bố hàng năm, cung cấp các thước đo hiệu suất và xếp hạng 132 nền kinh tế trong hệ sinh thái đổi mới. Những năm trước, Thụy Sĩ, Thụy Điển, Mỹ và Vương quốc Anh tiếp tục dẫn đầu bảng xếp hạng đổi mới sáng tạo. Các quốc gia khác trong top 10 của GII bao gồm Hàn Quốc, Hà Lan, Phần Lan, Singapore, Đan Mạch và Đức. Theo Tổng giám đốc WIPO Darren Tang, bất chấp tác động lớn của đại dịch COVID-19, nhiều lĩnh vực cho thấy khả năng phục hồi đáng kể, đặc biệt là những lĩnh vực đã thay đổi theo hướng số hóa, công nghệ và đổi mới. Ông nhấn mạnh, khi thế giới mong muốn tái thiết trở lại sau đại dịch, chúng ta biết rằng đổi mới là không thể thiếu để vượt qua những thách thức chung mà thế giới đang phải đối mặt và xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn. Mới đây, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã công bố một báo cáo trong đó nêu chi tiết về sự quốc tế hóa ngày càng tăng của đồng nhân dân tệ RMB trong bối cảnh nền kinh tế nước này tăng trưởng ổn định trong đại dịch COVID-19. Theo báo cáo mới nhất của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, theo thời gian, đồng nhân dân tệ đã phát triển như một loại tiền tệ thanh toán đầu tư, đồng thời nâng cao chức năng như một loại tiền dự trữ, tạo ra những bước đột phá trong việc trở thành một loại tiền tệ định giá, đạt được nhiều tiến bộ tích cực trong việc quốc tế hóa. Dữ liệu từ báo cáo cho thấy việc sử dụng nhân dân tệ xuyên biên giới, bao gồm các giao dịch thanh toán tăng 44,3% so với cùng kỳ năm ngoái, lên 28,39 ngàn tỷ nhân dân tệ, tương ứng với khoảng 4,4 ngàn tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, mức cao nhất mọi thời đại. Vào tháng 6 năm 2021, nhân dân tệ đứng thứ 5 trong số các đồng tiền thanh toán quốc tế chính, chiếm 2,5% trong tổng số các thanh toán bằng tiền mặt, tăng 0,7 điểm phần trăm so với cùng kỳ năm ngoái. Trong quý đầu tiên của năm nay, nhân dân tệ đứng thứ 5 trong số các đồng tiền dự trữ ngoại hối chính thức của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, chiếm 2,5% dự trữ ngoại hối toàn cầu, tăng 1,4 điểm phần trăm so với năm 2016, thời điểm mà nhân dân tệ được thêm vào rổ quyền rút vốn đặc biệt SDR. Báo cáo cũng chỉ ra rằng các nền kinh tế cơ bản của Trung Quốc vẫn ổn định, chính sách tiền tệ của nước này vẫn trong phạm vi bình thường và tài sản bằng đồng nhân dân tệ rất hấp dẫn đối với các nhà đầu tư toàn cầu. Báo cáo cũng chỉ ra rằng vào cuối tháng 6 năm 2021, tổng lượng cổ phiếu, trái phiếu, khoản vay và tiền gửi bằng nhân dân tệ trong nước do các tổ chức ở nước ngoài nắm giữ đạt 10,26 ngàn tỷ nhân dân tệ, tăng 42,8% so với cùng kỳ năm ngoái. Mới đây, thì ông Chen Su, người đứng đầu phái đoàn Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc Geneva, cũng đã lên tiếng kêu gọi tất cả các bên tham gia phiên họp thứ 48 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc hành động theo chủ nghĩa đa phương thực sự, làm cho trật tự quốc tế trở nên công bằng, cũng như là việc thực hiện tốt hơn việc bảo vệ nhân quyền cho thế giới. Tại cuộc đối thoại với các chuyên gia của Liên Hiệp Quốc về việc thúc đẩy một trật tự quốc tế dân chủ dựa trên luật pháp quốc tế, ông Chen Su, người đứng đầu phái đoàn Trung Quốc tại cơ quan này cho biết, việc lấy Liên Hiệp Quốc làm trung tâm là rất quan trọng, đồng thời bày tỏ sự phản đối đối với hành vi bắt nạt, chủ nghĩa đơn phương và tiêu chuẩn kép. Ông Chen nói, tất cả các bên cần kiên trì để hợp tác cùng có lợi, tiến hành đối thoại và hợp tác trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, giải quyết các tranh chấp thông qua tham vấn và đối thoại, hiện thực hóa an ninh toàn cầu thông qua hợp tác, thúc đẩy phát triển và thịnh vượng chung. Tất cả các bên nên giữ thái độ cởi mở, tôn trọng và sự đa dạng của các nền văn minh và con đường phát triển do các quốc gia lựa chọn độc lập, đồng thời không áp đặt mô hình và hệ thống xã hội của chính mình lên người khác. Ông Trinh cho rằng trong lĩnh vực nhân quyền, tất cả các bên đề cao nguyên tắc phổ biến, công bằng, khách quan và không chọn lọc, tăng cường đoàn kết, hợp tác và đối thoại bình đẳng, không chính trị hóa vấn đề nhân quyền hoặc can thiệp vào các vấn đề của nước khác.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, hôm 20 tháng 9, Ngoại trưởng các nước trong Liên minh châu Âu EU cũng đã họp để thảo luận về việc Úc hủy đơn đặt hàng đóng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la Mỹ với Pháp để ký hợp đồng thay thế với Mỹ và Anh. Cuộc họp diễn ra bên lề cuộc họp thường niên Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc tại New York. Sau khi Pháp tuyên bố rằng nước này đang có khủng hoảng niềm tin với Mỹ, Ngoại trưởng các nước thuộc Liên minh châu Âu vào ngày 20 tháng 9 đã nhóm họp để thảo luận về việc Úc hủy đơn hàng đóng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la Mỹ với Pháp, thay vào đó Úc chọn đối tác mới là Mỹ và Anh. Cuộc họp này diễn ra bên lề cuộc họp thường niên của các nhà lãnh đạo thế giới cho Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc tại New York. Giám đốc chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu Josep Borrell nói với các phóng viên sau cuộc họp rằng những thách thức hiện tại đối với sự ổn định trong khu vực đòi hỏi sự hợp tác và phối hợp nhiều hơn giữa các đối tác cùng chí hướng. Ông nhấn mạnh chắc chắn Úc, Anh và Mỹ là những đối tác cùng chí hướng với Liên minh châu Âu. Hãy hợp tác phối hợp nhiều hơn và giảm sự phân tán đi. Ông Borrell đã gặp Bộ trưởng Ngoại giao Úc Marise Payne tại New York vào thứ Hai. Hiện đây vẫn chưa rõ liệu tranh chấp có ảnh hưởng gì đến vòng đàm phán thương mại EU-Úc tiếp theo, dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 10 hay không. Ông Borrell cũng nói với các phóng viên rằng các bộ trưởng từ Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức và Nga sẽ không gặp Iran bên lề cuộc họp thường niên của các nhà lãnh đạo thế giới tại Liên Hiệp Quốc trong tuần này. Trước đó, các nhà ngoại giao đã dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp cấp bộ trưởng cho các bên trong thỏa thuận hạt nhân 2015. Vòng đàm phán gián tiếp thứ 6 giữa Tehran và Washington đã bị hoãn lại vào tháng 6 sau khi ông Ebrahim Raisi được bầu làm Tổng thống Iran vào tháng 8 vừa qua. Sau khi chính phủ Úc, Anh và Mỹ đã công bố việc thành lập của một quan hệ đối tác an ninh ba bên mới có tên là AUKUS, mà việc đầu tiên sẽ là chuyển giao một hạm đội tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân cho Úc. Mới đây thì trong cuộc phỏng vấn cùng với đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV, ông Jean Pierre Moni, Phó Giám đốc Viện các vấn đề quốc tế và chiến lược Pháp IRIS cũng đã lên tiếng chỉ trích Mỹ rằng nước này luôn sử dụng chủ nghĩa đơn phương khi các lợi ích chiến lược của họ xung đột với các đồng minh. Đồng thời ông cho rằng EU cũng nên củng cố quyền tự chủ chiến lược của mình. Pháp coi việc Úc từ bỏ hợp đồng mua 12 tàu ngầm diesel điện thông thường được ký vào năm 2016 là một cú đâm sau lưng và lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ trong nhiều ngày qua. Ông Jean-Pierre Moni, Phó Giám đốc Viện các vấn đề quốc tế và chiến lược Pháp IRIS cho biết, thỏa thuận của Pháp với Úc là một thỏa thuận lớn, nhưng Pháp lại không được thông báo về cuộc đàm phán giữa Mỹ và Úc. Chúng tôi cảm thấy bị phản bội. Ông nói rằng việc Mỹ coi thường lợi ích của các đồng minh sẽ làm mối quan hệ thêm rạn nứt sâu sắc và kêu gọi EU có nhiều quyền tự chủ hơn. Ông cho rằng bất cứ lúc nào khi lợi ích chiến lược của Mỹ và châu Âu không trùng khớp, Mỹ sẽ đi theo chủ nghĩa đơn phương, vốn đã được ông Joe Biden, các cựu tổng thống Donald Trump và Barack Obama áp dụng. Qua đó, ông kêu gọi EU cần phải tự chủ hơn nữa trong mọi vấn đề. Và cũng liên quan đến vấn đề này, thì theo Reuters, Philippines đang tỏ ra rất ủng hộ quan hệ đối tác quốc phòng mới giữa Mỹ, Anh và Úc và bày tỏ hy vọng với nước này rằng là sẽ có thể duy trì sự cân bằng quyền lực ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Đây chính là một quan điểm trái ngược hẳn với một số nước láng giềng. Ngoại trưởng Philippines Teodoro Locsin cho biết trong một tuyên bố hôm thứ Ba 21 tháng 9 rằng việc tăng cường phát huy quyền lực của một đồng minh nên được khôi phục và giữ sự cân bằng hơn là làm mất ổn định nó. Phát ngôn này của ông là để thể hiện sự ủng hộ quan hệ đối tác quốc phòng mới giữa Mỹ, Anh và Úc. Nhận xét của ông Locsin khác hẳn với lập trường của Indonesia và Malaysia. Hai nước này cho rằng cú bắt tay của ba nước đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc sản xuất tàu ngầm năng lượng hạt nhân trong bối cảnh các siêu cường này đang tăng cường hiện diện ngày một nhiều tại khu vực Đông Nam Á. Ông Locsin nói rằng nếu không có sự hiện diện thực sự của vũ khí hạt nhân, thì động thái của AUKUS sẽ không vi phạm Hiệp ước năm 1995 về cấm vũ khí hạt nhân ở khu vực Đông Nam Á. Nguyên nhân cho sự ủng hộ này đến từ Biển Đông. Trong thời gian gần đây, Mỹ, một đối tác trong Hiệp ước Quốc phòng của Philippines và các đồng minh phương Tây thường xuyên tiến hành các hoạt động tự do hàng hải mà Trung Quốc đã phản ứng giận dữ. Trung Quốc coi đó là sự can thiệp từ bên ngoài vào vùng biển mà họ tuyên bố chủ quyền. Nhưng điều này hoàn toàn xung đột với các quốc gia ven biển khác như Philippines và Việt Nam. Hai nước đã cáo buộc Trung Quốc khai thác hải sản quá mức và quấy rối ngư dân. Đầu năm nay, Philippines đã thể hiện sự tức giận ra mặt về sự hiện diện của hàng trăm tàu dân quân biển Trung Quốc bên trong vùng đặc quyền kinh tế của mình. Ngoại trưởng Locsin nói thêm, sự liên minh sẽ tạo ra một phản ứng nhanh nhạy hơn, qua đó giúp nâng cao năng lực quân sự để đối phó với mối đe dọa trong khu vực. Điều này đòi hỏi Úc phải nâng cao khả năng quân sự bằng cách tạo ra một liên minh vững mạnh.
Trong một cuộc họp báo ở thủ đô Kabul, Afghanistan hôm thứ Ba 21 tháng 9, phát ngôn viên của lực lượng Taliban, ông Zabihullah Mujahid cho biết rằng lực lượng này sẽ đảm bảo các vấn đề giáo dục ở cấp trung học của trẻ em gái, bổ nhiệm phụ nữ vào các vị trí trong nội các và nghiêm túc ngăn chặn các cuộc tấn công của IS ở nước này. Phát ngôn viên của lực lượng Taliban, ông Zabihullah Mujahid cho biết lực lượng này sẽ đảm bảo về vấn đề giáo dục ở cấp trung học của trẻ em gái, bổ nhiệm phụ nữ vào các vị trí trong nội các và nghiêm túc ngăn chặn các cuộc tấn công của IS ở Afghanistan. Cụ thể, trong một cuộc họp báo, ông Mujahid nói IS tồn tại ở Iraq và Syria chứ không tồn tại ở đây. Đồng thời, ông hứa sẽ chấm dứt các cuộc tấn công của IS mà ông cho là hèn nhát này. Trước đó, hãng thông tấn Ahmad của nhà nước Hồi giáo tự xưng IS cho biết trên Telegram hôm Chủ nhật 19 tháng 9 rằng nhóm này đã thực hiện một loạt vụ tấn công bằng bom ở thành phố Jalalabad, miền đông Afghanistan vào cuối tuần qua. Các nguồn tin tiết lộ với Reuters rằng ít nhất 3 người thiệt mạng và khoảng 20 người bị thương trong các vụ nổ ở thủ phủ tỉnh Nangarhar. Đồng thời, ông Mujahid cũng kêu gọi Liên Hiệp Quốc và các quốc gia khác công nhận chính quyền Taliban. Còn tại Bắc Phi, giới chức Sudan hôm 21 tháng 9 thông báo lực lượng an ninh nước này đã dập tan được một âm mưu đảo chính, đồng thời khẳng định rằng tình hình đã được kiểm soát hoàn toàn. Phát biểu trên kênh truyền hình quốc gia, người phát ngôn quân đội Sudan Mohammed Al-Faqi Suleiman cho biết đã bắt giữ các nghi can có liên quan đến một âm mưu đảo chính và đang tiến hành thẩm vấn điều tra những đối tượng. Thông tin sơ bộ sẽ được chính thức đưa ra trong thời gian sớm nhất. Theo hãng tin Reuters, nhóm nghi phạm trên có ý định giành quyền kiểm soát trụ sở đài phát thanh nhà nước ở Omdurman, nằm bờ bên kia của sông Nin, đoạn chảy qua thủ đô Khartoum. Trước đó, hồi tháng 4 2019, Sudan cũng chứng kiến một cuộc đảo chính quân sự. Tổng thống đương nhiệm lúc đó là Omar al-Bashir, người lãnh đạo Sudan trong suốt 30 năm, bị lật đổ. Hiện quốc gia này đang áp dụng mô hình chia sẻ quyền lực giữa quân đội và dân sự. Cùng điều hành đất nước, cả hai bên đồng ý triển khai giai đoạn chuyển tiếp, bao gồm cải cách chính trị và kinh tế quy mô lớn. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị, sau khi SpaceX đã hoàn thành chuyến du hành không gian lịch sử, giám đốc điều hành tập đoàn này, tỷ phú Elon Musk cũng đã lên tiếng mỉa mai ông Joe Biden vì cho rằng vị tổng thống Mỹ vẫn chưa biết gì về sự kiện này. Cụ thể, khi SpaceX đã đưa tàu vũ trụ từ không gian trở lại trái đất an toàn vào Chủ nhật, một người theo dõi ông Musk trên mạng xã hội Twitter đã hỏi ông rằng tổng thống Mỹ vẫn chưa công nhận thành tích của 4 phi hành gia. Lý do tại sao vậy? Tỷ phú Musk cũng đã trả lời ngắn gọn nhưng đầy hàm ý, ông ấy vẫn đang ngủ. Vào cuối tuần qua, tỷ phú Elon Musk đã chế nhạo tổng thống Joe Biden sau khi chuyến bay Inspiration 4 của SpaceX hạ cánh thành công, chở 4 du khách trong một sứ mệnh trên quỹ đạo kéo dài 3 ngày. Khi một người dùng trên Twitter nói ông Musk tại sao ông Biden không chúc mừng thành tích này, CEO SpaceX đã trả lời ông ấy vẫn đang ngủ, lặp lại lời xúc phạm của cựu tổng thống Donald Trump, người đã gọi ông Biden bằng biệt danh Sleepy Joe, tức là ông Joe buồn ngủ. Chuyến bay SpaceX đã nhận được nhiều tweet chúc mừng trong và sau chuyến bay. Trong đó có ông Bill Nelson, cựu thượng nghị sĩ được ông Biden bổ nhiệm làm giám đốc NASA. Một sáng chế thú vị, thưa quý vị, tại Campuchia mới đây một nhóm sinh viên đại học đã tự thiết kế một chiếc máy bay không người lái với hy vọng có thể sử dụng được trong cuộc sống thường ngày, chẳng hạn như là di chuyển trong thủ đô Phnom Penh và thậm chí là phụ giúp đội cứu hộ thành phố tham gia chữa cháy. Theo Reuters, nhóm sinh viên tại Học viện Bách khoa Quốc gia Campuchia NBIC mới đây đã thiết kế mô hình máy bay không người lái với 8 cánh quạt và chỗ ngồi chính là ghế được sử dụng trong trường học. Với tên gọi là máy bay không người lái NBIC, thiết bị này vẫn đang trong giai đoạn phát triển và thử nghiệm. Máy bay này chỉ có thể chở một người nặng 60 kg và bay tới 4 mét trong 10 phút. Các sinh viên đã mất 3 năm và 20.000 đô la Mỹ để chế tạo máy bay. Các bạn sinh viên ước tính họ cần ít nhất 2 năm thì máy bay mới được thử nghiệm đầy đủ và sẵn sàng đi vào sử dụng. Sinh viên Glenn Vansek, 21 tuổi, cũng là người điều khiển mô hình máy bay không người lái, chia sẻ về mục đích của việc chế tạo ra phương tiện này. Chúng tôi muốn giải quyết một số vấn đề cho xã hội bằng cách chế tạo máy bay không người lái như một loại taxi và phát minh ra máy bay không người lái cho lính cứu hỏa. Trường Anh Vansek đang có kế hoạch chế tạo một nguyên mẫu máy bay không người lái, tập trung vào việc chữa cháy. Dự án đó có thể tiêu tốn tới 40.000 đô la. Chuyển sang một thông tin về văn hóa nghệ thuật, thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 9 vừa qua, Liên hoan phim Bắc Kinh lần thứ 11 đã được khai mạc tại thủ đô của Trung Quốc. Trong đó thì khoảng 300 bộ phim sẽ được trình chiếu trong 9 ngày diễn ra sự kiện này.
dưới sự bảo trợ của Tập đoàn Truyền thông Trung Quốc CMG và chính quyền thủ đô Bắc Kinh và được tổ chức dưới sự chỉ đạo của Cục Quản lý Điện ảnh Trung Quốc. Liên hoan phim Bắc Kinh lần thứ 11 sẽ diễn ra từ ngày 21 đến 29 tháng 9. Sự kiện thảm đỏ cho lễ khai mạc đã diễn ra tại Trung tâm Triển lãm và Hội nghị Quốc tế Hồ Giang Quy vào thứ Hai, 20 tháng 9. Theo thông cáo của sự kiện, thì với chủ đề Cơ hội mới, chân trời mới, Liên hoan phim Bắc Kinh năm nay nhằm thúc đẩy sự phục hồi và phát triển của ngành công nghiệp điện ảnh, thể hiện quá trình phát triển rực rỡ ngành này ở Trung Quốc. Phiên bản 4K của bộ phim truyền hình kinh điển Trung Quốc The Eternal Wave đã được công chiếu tại lễ khai mạc. Giải thưởng trên hạng mục tranh giải chính thức của Liên hoan phim Bắc Kinh đã chọn ra 15 bộ phim xuất sắc trên toàn cầu để tranh 10 hạng mục giải thưởng của mình. Những người chiến thắng giải thưởng trên 2021 sẽ được công bố tại lễ bế mạc và trao giải của sự kiện. Giới chức Ai Cập hôm 21 tháng 9 đã thông báo thống chế Hossein Tantawi, cựu lãnh đạo quân đội nước này đã qua đời ở tuổi 85. Thông tin về tang lễ của ông Tantawi sẽ được công bố chính thức sau đó. Văn phòng Tổng thống Ai Cập xác nhận ông Hossein Tantawi ra đi vào ngày 21 tháng 9. Ông Tantawi mang hàm nguyên soái chiến trường, một cựu chiến binh tham gia các cuộc chiến chống lại Israel vào cuối năm 1956, 1967 và 1973, đã đảm nhiệm vị trí Bộ trưởng Quốc phòng Ai Cập trong hơn 21 năm, từ năm 1991 đến 2012. Nhà chính trị này còn được biết đến là lãnh đạo hội đồng tối cao của các lực lượng vũ trang SCAF cai trị Ai Cập trong 1 năm rưỡi, sau khi Tổng thống cầm quyền lâu năm Hosni Mubarak bị phế truất vào tháng 2 2011. Trong một tuyên bố, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi bày tỏ thương tiếc đối với sự ra đi của ông Tantawi, đồng thời gửi lời chia buồn đến gia đình ông. Ông Sisi nêu rõ rằng ông Tantawi là một nhà lãnh đạo, một tín khách, người từng điều hành đất nước trong một giai đoạn rất khó khăn. Trong thời gian đó, ông ấy đã giải quyết những mối nguy hiểm đang rình rập bao quanh Ai Cập. Thưa quý vị, Nepal là một quốc gia vốn không những nổi tiếng về những rặng núi hùng vĩ và phong cảnh ngoạn mục, mà còn được nhiều người biết đến với những tập tục truyền thống lịch sử, văn hóa và tôn giáo độc đáo. Một trong số đó là tập tục tôn thờ nữ thần Kumari, vị nữ thần sống trong hình hài của một bé gái trong sáng và xinh đẹp. Trong lễ Kumari Puja, các bé Nepal hóa thân thành nữ thần với trang phục màu đỏ, tô son đỏ, vẽ những đường kẻ mắt đầm và những hình trang trí đặc biệt lên trán. Đây là một nghi lễ truyền thống nhằm xua đuổi xui xẻo và bệnh tật. Những bé gái tham gia sự kiện này thường nhỏ hơn 7 tuổi. Các em được coi là hóa thân nơi trần thế, hiện thân sống của nữ thần Taleju. Người dân Nepal tin rằng những bé gái trải qua nghi lễ này sẽ không gặp bất kỳ vấn đề sức khỏe nào trong tương lai. Tại Mỹ, có một công ty có tên là Grey Jones đã trở thành doanh nghiệp trưng cất rượu whisky đầu tiên ở khu Manhattan của thành phố New York trong 100 năm vừa qua. Sau một thế kỷ kể từ khi lệnh cấm việc bán, sản xuất, nhập khẩu, vận chuyển các đồ uống có cồn được áp đặt trên khắp nước Mỹ trong giai đoạn 1920-1933, ngành sản xuất rượu whisky giờ đây đã được hồi sinh ở New York của nước Mỹ. Được đặt tại khu vực M1 nằm ở Manhattan, một trung tâm kinh tế thương mại sầm uất, Great Jones Distilling Company là nhà máy chưng cất rượu whisky đầu tiên tại nơi này suốt 100 năm qua. Đây là một khu phức hợp rộng hơn 2.600 m2, được xây dựng trong 6 năm. Phát biểu với truyền thông, ông Andrew Marinov đánh giá dự án này cho biết việc xây dựng cơ sở rất khó khăn, đặc biệt là tìm nơi phù hợp cho việc chưng cất. Điều đó không hề dễ dàng, nhất là ở thành phố New York. Nhà máy chưng cất whisky Great Jones Distilling Company bao gồm quầy bar phục vụ cocktail, nhà hàng, không gian tổ chức sự kiện và Speak Easy, một nơi chuyên bán đồ uống có cồn kiểu cổ điển. Tại Iraq, một ngư dân có tên là Noor Ibrahim Taha ở thành phố Basra thường làm thuyền để câu cá và đi lại, nên ông đã bắt đầu sản xuất những mô hình thuyền nhỏ hơn với mục đích bán như là các sản phẩm nghệ thuật dùng để trang trí và triển lãm. Người dân thành phố Basra, Iraq thường có truyền thống gắn liền với nghề sản xuất thuyền khổng lồ. Những chiếc thuyền này thường được thấy dùng để vận chuyển hàng hóa, con người trên khắp đất nước. Thế nhưng giờ mọi chuyện dường như đã thay đổi. Giá nguyên liệu cao, nhu cầu giảm đã khiến những người vốn theo đuổi công việc sản xuất thuyền gỗ như ông Noor Ibrahim Taha không thể bám trụ với nghề truyền thống lâu năm này nữa. Thế nên giờ đây vẫn là những chiếc thuyền, nhưng không phải là phiên bản khổng lồ thường thấy, mà chỉ là mô hình thu nhỏ. Phát biểu với truyền thông, ông Taha chia sẻ rằng với niềm đam mê công việc mà mình đã gắn bó từ rất lâu, ông quyết định chuyển hướng tạo ra những chiếc thuyền phiên bản nhỏ, vừa có thể bảo tồn truyền thống gia đình, di sản văn hóa mà vừa có thêm thu nhập. Các sản phẩm của ông sẽ được bán lại cho bảo tàng hay cá nhân.
Chuyển sang một số thông tin về động vật. Mới đây, tổ chức Koala Australia AFK đã vừa cho biết quần thể gấu túi, loài động vật biểu tượng cho nước Úc, đang suy giảm ở mức đáng báo động khi 30% cá thể của loài này đã biến mất chỉ trong 3 năm qua. Theo báo cáo mới được công bố bởi Koala Australia AKF, tổ chức bảo tồn koala lớn nhất tại Úc, số lượng koala tại nước này hiện chỉ còn khoảng 32.000 đến 58.000 con, giảm đáng kể so với 82.000 con vào năm 2018, đặc biệt là ở bang New South Wales, nơi chứng kiến sự sụt giảm của quần thể loài này mạnh nhất. Báo cáo chỉ ra số lượng koala ở đây đã giảm 41% chỉ trong vòng 3 năm qua. Giới chuyên gia nhận định rằng các đám cháy rừng thảm khốc trong giai đoạn 2019-2020 chính là một trong những nguyên nhân góp phần gây ra tình trạng trên. Bên cạnh đó, Giám đốc điều hành AKF Deborah Tabar cho biết quần thể koala trên khắp nước Úc bị suy giảm còn do nạn hạn hán, thời tiết khắc nghiệt, thiếu nguồn nước uống và mất môi trường sống do các hoạt động từ con người như lấy đất để canh tác nông nghiệp, xây dựng nhà ở và khai thác mỏ. Tôi nghĩ chúng ta cần có một luật mới, một đạo luật bảo vệ gấu túi. Loài này dù chúng ta muốn hay không, chúng là biểu tượng của nước Úc. Theo AKF, loài koala đang đứng trước bờ vực bị tuyệt chủng. Đây là lần thứ hai koala phải đối mặt với nguy cơ này. Trước đó, chúng từng gần như bị xóa sổ do nạn buôn bán lông thú. Các nhà bảo tồn Argentina mới đây đã tiễn 14 con chim cánh cụt Magellanic trở về vùng biển lạnh giá ở ngoài khơi bờ biển Đại Tây Dương của nước này sau khi chúng được giải cứu và hỗ trợ phục hồi sức khỏe vì các vấn đề thiếu máu và suy dinh dưỡng. 14 con chim cánh cụt Magellanic được Trung tâm Cứu hộ thuộc quỹ Mondo Mario giải cứu vào tháng 2 vừa qua trong tình trạng thiếu chất dinh dưỡng và mất nước trầm trọng. Sau hơn 7 tháng được phục hồi chức năng, chúng được thả trên một bãi biển thuộc thị trấn San Clemente del Tuyo, miền đông Argentina. Khi được trả về với thiên nhiên, những con chim cánh cụt cao bằng chiếc ủng chạy lạch bạch trên bãi biển đầy cát rồi lao mình nhanh xuống biển và bơi tự do. Chim cánh cụt Magellanic được đặt theo tên của nhà thám hiểm người Bồ Đào Nha Ferdinand Magellan. Hiện có khoảng 2,2 đến 3,2 triệu con trưởng thành đang sống trong môi trường tự nhiên. Chúng chủ yếu được tìm thấy ở các vùng ven biển Argentina và Chile. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.